Xin chào các bạn. Ngày hôm nay thì mình xin được giới thiệu một trò chơi rất nổi tiếng ở Việt Nam. Thì mỗi khi chơi trò này thì là tình anh em, không nhầm, đấy trò ma sói. Mình quên. Trò này cũng gây sứt mẻ tình anh em này, nhưng mà nếu bạn chơi ở trên Facebook này thì có lẽ là sứt nữa cơ. Đấy là mình cảnh báo thế. Thôi không nói nhiều nữa, mình giới thiệu trò này tên là trò Uno. Đánh bài Uno. Luật lệ như nào thì mình không muốn giải thích lắm, thì nó dài á. Thế vào game bạn nhìn biết thôi. Đối với những bạn biết rồi ấy, thì mình giới thiệu các bạn đây là trò chơi trên Facebook và có luật lệ khá khác so với chơi ngoài đời. Và mình cảm thấy những luật lệ này nó hợp lý hơn cũng như chơi nhanh hơn. Ngoài đời thì bạn chơi không giới hạn, còn ở trong game này chỉ có 3 phút thôi. Đến cuối thì nó tính ra điểm của các bài khác nhau. Đấy, ví dụ như tí nữa chơi các bạn sẽ biết, nhưng mà vấn đề là nó không bị lâu như ngoài đời, có thể chơi được nhiều ván và cũng chỉ được 4 người chơi thôi. Chứ ngoài đời mình nhớ đợt trước mình chơi ở lớp học thêm 8-10 người chơi thì quá cả giờ học luôn. Và ngoài đời thì là chúng ta chơi theo luật Uno Classic Mode, tức là chơi rất cơ bản. Bạn nhớ ngoài đời chơi như nào thì trong game cũng thế thôi. Nhưng trong Go Wild luật sẽ khác, bạn sẽ được cộng bài và sẽ có những con rất đặc biệt vào cuối tuần, thứ 6, thứ 7, chủ nhật sẽ có những event khác nhau. Như ở đây là hôm nay White Trick này. White Trick là gì thì tí nữa vào game cũng sẽ biết thôi. Ở đây mình có 13.000 tiền này. Ở đây là số tiền mà thực ra là khá là bất thường đối với mình. Mình chơi trò này thậm chí là hầu như chỉ có độ khoảng xung quanh 1.000 euro đổ xuống thôi. 1.000 nhập 1.000 euro nhiều. Trò này tiền hoàn toàn tự kiếm trong game bạn nhé, không phải nạp tiền ở ngoài vào. Nếu bạn nạp tiền ở ngoài vào thì bạn mua kim cương, và lúc ấy thì nó có nhiều cái để mua, nhưng mình chưa bao giờ nạp nên mình chưa biết. Chơi rất là chill vào cuối tuần và rất là căng thẳng vào giữa tuần. Lý do vào giữa tuần thì bạn đang đi làm về mà chơi những trò như này thì cực kỳ khó chịu. Còn vào cuối tuần đấy thì bạn có thể chơi một tí xong bạn chuyển qua bóng bánh hay là làm gì khác cũng được, không có vấn đề gì. Vậy nên hôm nay mình sẽ chơi, và hôm nay cũng là cuối tuần, mình sẽ chơi chế độ Go Wild và chế độ được cộng. Có rất nhiều là đặc biệt, vào game bạn sẽ biết là bài gì. Mình có gọi như này, có quảng bá video trên Facebook nhưng thì không ăn thua của Instagram, chứng tỏ Facebook bây giờ xuống này. Đấy, mạng còn thế này nữa. Như vậy trong 4 người chơi hôm nay có một bạn người Việt tên là Duyên. Đợi mệnh cho ta gặp nhau, anh với em không rời, hãy tin anh luôn một lần em hỡi. Đây, ví dụ bây giờ mình chọn vàng nhiều nhất. Mình đảm bảo bạn này người Việt, tôi không thể nào khác được rồi. Tên của này làm sao mà có chuyện người làm khác được. Đây chính là con bài đặc biệt này. Bây giờ nhá, khi nào mà bạn bốc ấy, bạn không có bài đánh, bạn phải bốc ấy, thì đấy thì sẽ bị như ông này, nó nổ ra độ 2, 3, 4 con thì đấy. Đừng có mơ chỉ nổ ra một con nhé bạn nhé, lúc nào cũng tối thiểu phải 2 con. Vì là bất lợi luôn. Đấy, bạn nhìn ông này chưa làm một cái gì trong game vẫn đã cầm tận 8 đến 7 con rồi. Mình thì đọc có đánh 2 con skip và đã còn có 4 con. Vâng, đây là một lá bài khác. Lá bài này cho phép bạn là có thể discard, tức là bỏ đi những lá bài có màu như vậy. Vừa rồi là ông ấy đánh bỏ bài vàng và đỏ. Và bây giờ ông không có vàng và ông không có đỏ, cái đấy thì chắc chắn luôn. Bạn Duyên này có vẻ rất hiểu mình luôn, đánh luôn màu xanh lá cây. Ông này như vậy. Ôi rồi ôi Duyên ơi, chết tôi ơi, bây giờ đánh thế nào đây? Có vẻ Duyên sắp về trước tôi rồi các bạn. Ôi rồi ôi, hai cái đứa này đúng con cái đã đập nhau thế. May quá vòng ở hướng này nó vào tôi thì đúng là tôi chết với bạn Duyên nữa. Ok, bây giờ tôi sẽ đánh màu đỏ đây. Tại vì bây giờ tôi không đánh nữa thì bạn Duyên một là về, hai nữa là khả năng cao bạn Duyên về. Con cuối cùng, bạn không phải. Thông thường con cuối cùng trên tay sẽ là con wild card bạn, tức là bạn đổi màu. Một là cộng thêm 4 cho ông tiếp theo, tức là ông rất cay luôn. Hai là con wild card đổi bình thường thì không vấn đề gì. Mình đang có lợi thế thôi. Mình phải ấn Uno nhé, không ấn Uno là chết đấy. Cái đấy chắc là ngoài đời nhiều người biết. Như vậy bạn Duyên rất cần màu xanh luôn. Xanh nước biển 2 lần dùng wild card rồi. Và khi mà còn 1 phút trở xuống nó sẽ hiện ra ai đang đứng đầu, ai đứng thứ hai. Hiện tại mình đang đứng đầu.
20 điểm. Đây một con action card 20 điểm. Bây giờ mình bóc, có khả năng cao mình không còn đứng đầu. Vâng, rất tiếc với Duyên. Mình đã từng chơi trò này với nhiều người Việt và hầu như chả giúp đỡ nhau đâu. Trò này 5 năm thua đấy bạn. Rồi Josephine. Đừng đánh hay đừng làm gì thì mình ôi ngon. Cảm ơn Josephine luôn. Đa tạ luôn. Có thể mình nói câu nào cảm thấy thanks. 792 tiền, thắng 792. Như vậy là đây mình có thể xem được Josephine còn lại gì, 3 con và cộng lại chỉ có trừ 7. Quá thơm. Mình cảm giác Josephine thấy vui khi mình về. Vì nếu mình không về được, 3 con này cực kỳ khó đánh luôn. Mình đảm bảo không phải lá bài đặc biệt thì về cuối cực kỳ khó đánh. Trong khi đó thì Duyên chơi game này đôi khi bạn phải dùng não đấy. Bạn biết bạn không về được hết, bạn phải làm nào bạn về thứ hai. Rất nhiều não luôn nên bảo chơi hàng ngày thì mình cảm giác không nên. A few moments later. Mình đã thua 64 điểm. Đấy, một con này là tính 50 điểm này các bạn này. Cực kỳ tai hại nếu để cuối mà còn luôn. Hôm này 3 con action card rồi hôm này đánh này không thắng được. Don't stop now. Chị bạn này. Trừ nó ra 12. Có nên chơi ván nữa không nhỉ? Thôi. Ra đây chế độ 2v2 này. Chế độ này đây mình sẽ chơi ván 2v2 mà chơi thông thường 2v2 chơi lên tiền nhanh hơn và cũng xuống tiền rất nhanh luôn. Chế độ 2v2 bạn có cái lợi là khi bạn chung team này thì nếu như bạn mà chơi theo kiểu chiến thuật có tactic ấy thì sẽ là một người cầm ôm hết bài, rất nhiều chức năng để làm nào cho người đối diện mình thắng. Đấy là chiến thuật cơ bản. Còn hai ông ấy mà thi nhau cố để thắng ấy, thì không thể nào thắng được. Ví dụ như bài này nhé, mình có thể nhìn thấy là bài bài của đây bạn chơi mình, bạn Precious này là bài đẹp hơn. Đấy, đây trường hợp này mình sẽ ấn no để mình nhận thêm rất nhiều con bài có tính năng khác biệt. Ví dụ như con này mình có thể chuyển sang luôn bạn chơi của mình. Những con bài bỏ skip này cực kỳ có lợi khi chơi chế độ này luôn. Thua rất nặng rồi nha, đây mình bị thua trừ 233 điểm này. Không thể biết Don't được stop điểm now. 2002 luôn đấy. Đấy chơi cái 2v2 này, một là nó nhanh hơn này, với cả hai là nó cũng dễ gây cãi nhau với cả đồng đội hơn này. Và ba thua đậm hơn. Nên mình khuyến khích là đừng chơi. Bạn diện nhầm. Ôi may quá. Thôi hôm nay mình giới thiệu đến đây thôi. Bởi vì trò này nó khá là try hard. Mình chỉ giới thiệu thôi chứ mình cũng không muốn chơi nhiều nữa là nghiện ngay, quấn ngay và 11.000 thì bay hết, tuần sau chẳng có vốn để chơi luôn. Video lúc nãy là được quay từ cách đây 1 tuần nhá, nên là hôm đấy mình đang định chào tạm biệt các bạn thì chả sao cái chế độ video nó bị tắt ngủm đi. Thế bây giờ mình sẽ quay nốt đoạn cuối chào các bạn một cách đàng hoàng nhất có thể. Đây là từ twist mà hôm trước mình kể là chào tiếng Đức đây, nó viết như thế này các bạn này. T S C H H U B lớn. Đây không phải B lớn rồi nhé. B lớn này mà viết tiếng Đức nó ra 2 chữ S này. Thế kiểu tiếng Anh là mệt thế nhỉ. Việt Nam mà viết thì sẽ như thế này bạn này. Tweets. Xong rồi chữ S này sừ một tí ở cuối này. Đó. Tweets.